Cái bím của tôi đâu rồi? Đó giờ làm gì có cái bím nào. Chắc là chú bị ảo giác chưa tỉnh rồi đó. Nhìn ra đi, tôi còn đi ị nữa. Chỉ trong một đêm Ủa có nè. tôi đã bị con đàn bà này không thương tiếc lấy mất cái bím của mình. Nhìn vậy đẹp trai hơn á.